Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 107, sau khi La Phong vào không gian quyết chiến, anh ấy cùng Hồng và Lôi Thần đã lập tức khuấy đảo nơi đây. Tuy nhiên với La Phong, như vậy vẫn là chưa đủ. Bởi thế, anh ấy đã liền nói với Ba Tháp sắp xếp cho mình nhiều đối thủ mạnh hơn nữa. Cứ như thế, ở trong không gian quyết chiến kia, La Phong liên tục đối chiến các đối thủ mạnh. Càng ngày, số trận thắng cũng tăng lên càng nhiều. Cũng vì thành tích này, các đối thủ mạnh cũng dần để ý tới La Phong và đi tới khiêu chiến anh ấy để xem đối thủ như thế nào. Cũng bởi vậy, cuộc chiến càng về sau, La Phong càng gặp phải những đối thủ mạnh mẽ hơn, cuộc chiến không chút ngừng nghỉ. Trải qua hơn 200 trận, La Phong vẫn toàn thắng. Thế nhưng, đến trận chiến tiếp theo đây, trong không gian quyết chiến lại xuất hiện một nhân vật bí ẩn. Lần này xuất hiện là một nữ tử dáng người mảnh khảnh. Rất nhanh, từ trên không trung, thân hình người kia đã lao tới. Ngay lập tức, La Phong liền sử dụng tinh thần niệm lực. Thế nhưng, toàn bộ đều trượt. Sau một hồi vườn quanh, người kia mới ra tay, chỉ một chiêu đã khiến La Phong bại trận. Trong khoảnh khắc đó, La Phong không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Giờ khắc ấy, La Phong ngồi bệt xuống mặt đất, trong mắt tràn ngập sự ngờ vực. Anh ấy không hiểu vì sao mình lại thua chóng vánh như thế. Cũng trong lúc đó, tin tức về La Phong nhanh chóng lan ra sát lục tràng. Rất nhanh, có người đã đem sự việc này nói cho tên tộc tổ Đạc Lam Sơn kia biết. Biết được tin về La Phong, tên kia không vui một chút nào. Thế nhưng, sau khi xem đoạn video cuối cùng La Phong bại trận, tên kia lại cười lớn. Bất chợt, thanh âm hắn ta gầm gừ nói: La Phong, ta rất muốn được thấy dáng vẻ của ngươi quỷ ở trước mặt của ta. Dứt lời, hắn ta cười lớn, ánh mắt thập phần hung ác, chuyển cảnh đến một nơi khác. Lúc này, Hồng cũng đã chạm trán một cao thủ. Lần này, đối thủ của anh ấy là một vị nữ tử. Thế nhưng, sống với La Phong, Lôi Thần vừa chiến đã lập tức bị đối thủ đánh bại. Giờ đây, Lôi Thần cũng không tin mình lại thua như vậy. Trong ánh mắt của Lôi Thần giờ khắc này tràn ngập nghi hoặc. Còn Hồng, anh ấy cũng gặp phải đối thủ cực mạnh. Rốt cuộc, Hồng cũng dùng ra toàn lực, lấy lĩnh vực của mình, ông toàn lực đối chiến. Nhìn đối thủ, thanh âm Hồng vang lên nói: ta khổ tu ở sát lục tràng 1 tháng, về lĩnh vực và thương pháp đều tiến thêm một bước. Đến giờ, có một chiêu ta chưa bao giờ thi triển. Bây giờ, ta sẽ thi triển ra chiêu này, coi như là tôn kính ngươi. Dứt lời, Hồng liền tung ra một đòn toàn lực ở trong lĩnh vực. Bởi thế, người kia không kịp chống trả và bại dưới tay Hồng. Trở ra bên ngoài, Lôi Thần cùng với La Phong liền cùng nhau bàn bạc. Theo lời của La Phong, nữ tử từng đối chiến với mình chỉ hoàn toàn chơi đùa. Nghe vậy, Lôi Thần cũng gật đầu, anh ấy cũng như La Phong đều không thể làm gì, ngay cả lĩnh vực cũng không phát huy được tác dụng gì. Giờ đây, cả hai cảm nhận được với thực lực của mình, đối mặt với cao thủ thực sự, bọn họ hoàn toàn không có khả năng chống trả. Một hồi lâu sau, Hồng mới trở ra bên ngoài, nhìn La Phong cùng Lôi Thần ủ rũ, Hồng liền hỏi nguyên nhân khiến họ như vậy. Biết tin hai người kia thất bại, Hồng thanh âm vang lên nói: thua mới có thể phát hiện ra nhược điểm của mình, như vậy mới có thể tiến bộ. Nghe thế, La Phong giật mình, anh ấy thấy nét mặt rất vui. Khi được hỏi, Hồng liền kể cho La Phong biết mình vừa gặp một đối thủ rất mạnh. Thấy Hồng nói như vậy, La Phong và Lôi Thần vô cùng kinh ngạc. Lập tức, hai người liền hỏi Hồng về trận chiến đó. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, ba người từng khiêu chiến với La Phong, Hồng và Lôi Thần cũng xuất hiện cùng nhau. Sau đó, họ nhìn một người là đại nhân và hành lễ. Thấy vậy, người kia chỉ cười nhẹ rồi nói ba người ly khai khỏi sát lục tràng. Nghe thế, ba người kia cũng liền tuân mệnh làm theo và rời đi khỏi nơi này. Khi ba người kia rời đi, người được gọi là chủ nhân không lộ mặt liền rơi vào trầm tư. Trở lại sát lục tràng, La Phong đang ngồi với Hồng, Lôi Thần thảo luận lúc ba chàng chiến đấu trước. Không thể không nói, trận đấu với nữ vũ giả đích xác đã đả kích La Phong rất lớn, thua cũng không sợ nhưng cũng sợ thua thảm như vậy. Điều này chứng tỏ La Phong hắn cách người đứng đầu đồng giai một khoảng rất lớn, khẳng định có rất nhiều người mạnh hơn hắn. Thế nhưng bất chợt, trong không gian kia đột nhiên xuất hiện một bóng người cao lớn, người này có huân chương 2 sao, nó đại biểu cho người kia có thực lực cực kỳ mạnh. Thấy vị nam tử kia tiến về phía mình, thanh âm La Phong vang lên nói: người này đến đây vì chúng ta sao? Dứt lời, ánh mắt của cả ba đều trở nên nghi hoặc. Rất nhanh, họ liền tập trung về gã nam tử có thân hình cao lớn đang tiến tới. Đến đây thì hết tập 108 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.